Trong các video trước của tuần này, cũng như các video từ nhiều tuần trước, bạn đã thấy các khối xây dựng cơ bản của quá trình truyền xuôi và truyền ngược, các thành phần chính bạn cần để triển khai một mạng neuron sâu. Hãy xem cách bạn có thể kết hợp các thành phần này lại với nhau để xây dựng mạng sâu của bạn. Đây là một mạng với một vài lớp. Hãy chọn một lớp và xem xét các phép tính tập trung vào lớp đó vào lúc này. Vì vậy, đối với lớp L, bạn có một số tham số WL và BL, và đối với quá trình truyền xuôi, bạn sẽ nhập các kích hoạt A, L-1 từ lớp trước và EN đầu ra AL. Vì vậy, cách chúng ta đã làm điều này trước đây là bạn tính ZL bằng WL nhân AL-1 cộng BL, và sau đó AL bằng D của ZL, phải không? Đó là cách bạn đi từ đầu vào AL-1 đến đầu ra AL. Và hóa ra để sử dụng sau này sẽ rất hữu ích khi lưu trữ giá trị ZL. Vì vậy, hãy để tôi thêm bộ nhớ đệm này vào vì việc lưu trữ giá trị ZL sẽ hữu ích cho bước truyền ngược sau này. Và sau đó, đối với bước lùi, đối với bước truyền ngược, một lần nữa tập trung vào phép tính cho lớp L này. Bạn sẽ triển khai một hàm có đầu vào là DA của L và đầu ra là DAL-1. Và để làm rõ chi tiết, đầu vào thực ra là DA của L cũng như bộ nhớ đệm. Vì vậy bạn có sẵn giá trị của ZL mà bạn đã tính. Và sau đó, ngoài việc xuất ra DAL-1, bạn sẽ xuất ra, bạn biết đấy, các gradient bạn muốn để thực hiện hạ gradient cho việc học. Được chứ? Vì vậy, đây là cấu trúc cơ bản của cách bạn triển khai bước tiến này. Chúng ta sẽ gọi nó là một hàm tiến, cũng như bước lùi này, mà chúng ta sẽ gọi là một hàm lùi. Vì vậy, để tóm tắt trong lớp L, bạn sẽ có, bạn biết đấy, bước tiến hoặc truyền xuôi hoặc hàm tiến. Đầu vào AL-1 và đầu ra AL. Và để thực hiện phép tính này, bạn cần sử dụng WL và BL, và cũng xuất ra một bộ nhớ đệm chứa ZL. Và sau đó, hàm lùi sử dụng bước truyền ngược sẽ là một hàm khác, mà bây giờ đầu vào là DA của L và đầu ra là DAL-1. Vì vậy, nó cho bạn biết, với các đạo hàm liên quan đến các kích hoạt này, đó là DA của L. Đạo hàm là gì hoặc tôi muốn AL-1 thay đổi bao nhiêu? Bạn biết đấy. Vì vậy, hãy tính các đạo hàm liên quan đến việc hủy kích hoạt từ lớp trước. Bên trong hộp này nơi bạn cần sử dụng WL và BL, và hóa ra trong quá trình này, cuối cùng bạn sẽ tính DZL, và sau đó hộp này, hàm lùi này cũng có thể xuất ra DWL và DBL. Nhưng đôi khi tôi đã sử dụng các mũi tên màu đỏ để biểu thị các lần lặp ngược. Vì vậy nếu bạn muốn, chúng ta có thể, bạn biết đấy, vẽ các mũi tên này bằng màu đỏ. Vì vậy, nếu bạn có thể triển khai hai hàm này, thì phép tính cơ bản của mạng neuron sẽ như sau. Bạn sẽ lấy các đặc trưng đầu vào A0, đưa vào, và điều đó sẽ tính toán các kích hoạt của lớp đầu tiên. Chúng ta hãy gọi đó là A1. Và để làm điều đó, bạn cần W1 và B1. Và sau đó chúng ta cũng sẽ, bạn biết đấy, lưu trữ Z1. Bây giờ đã làm điều đó, bạn đưa nó vào. Đây là lớp thứ hai, và sau đó sử dụng W2 và B2. Bạn sẽ tính toán việc hủy kích hoạt ở lớp tiếp theo, A2, và cứ tiếp tục như vậy, cho đến khi cuối cùng, bạn sẽ xuất ra A viết hoa L bằng với y mũ. Và trong quá trình đó, chúng ta đã lưu trữ tất cả các giá trị Z này. Đó là bước truyền xuôi. Bây giờ, đối với bước truyền ngược,
Những gì chúng ta sẽ làm sẽ là một chuỗi các lần lặp ngược, trong đó bạn đang đi ngược lại và tính toán các gradient như vậy. Vì vậy, chúng ta sẽ đưa vào đây dA của L, và sau đó hộp này sẽ cung cấp cho chúng ta dA của L-1, và cứ tiếp tục như vậy cho đến khi chúng ta nhận được dA2, dA1. Bạn thực sự có thể có thêm một đầu ra để tính dA0, nhưng đây là đạo hàm liên quan đến các đặc trưng đầu vào của bạn. Điều này không hữu ích, ít nhất là để huấn luyện trọng số của các mạng neuron có giám sát này. Vì vậy, bạn có thể dừng lại ở đó. Trong quá trình đó, truyền ngược cũng xuất ra DWL, DBL, các tham số đã sử dụng này WL và BL. Điều này sẽ xuất ra DW3, DB3 và cứ tiếp tục như vậy. Vì vậy, cuối cùng bạn sẽ tính toán tất cả các đạo hàm bạn cần. Và để có thể điền vào cấu trúc này một chút nữa, phải không? Các hộp này cũng sẽ sử dụng các tham số đó. WL. Và hóa ra chúng ta sẽ thấy sau rằng bên trong các hộp này, chúng ta cũng sẽ tính toán các Z này. Vì vậy, một lần lặp huấn luyện cho một mạng neuron bao gồm bắt đầu với A0 là X và đi qua quá trình chuyển xuôi như sau. Tính Y mũ và sau đó sử dụng nó để tính toán điều này và sau đó chuyển ngược. Phải làm điều đó. Và bây giờ, bạn có tất cả các thuật ngữ đạo hàm này. Và vì vậy, bạn biết đấy, W sẽ được cập nhật như W trừ đi tốc độ học nhân với DW phải cho mỗi lớp và tương tự cho B, phải không? Bây giờ bạn đã tính toán truyền ngược và có tất cả các đạo hàm này. Vì vậy, đó là một lần lặp của hạ gradient cho mạng neuron của bạn. Bây giờ trước khi tiếp tục, chỉ cần thêm một chi tiết thực hiện nữa. Về mặt khái niệm, sẽ rất hữu ích khi nghĩ rằng bộ nhớ đệm ở đây lưu trữ giá trị của Z cho các hàm ngược. Nhưng khi bạn thực hiện điều này, và bạn thấy điều này trong bài tập lập trình, khi bạn thực hiện điều này, bạn thấy rằng bộ nhớ đệm có thể là một cách thuận tiện để lấy giá trị này của các tham số của W1, B1 vào hàm ngược. Vì vậy, trong bài tập lập trình, bạn thực sự lưu trữ bộ nhớ đệm là Z cũng như W và B. Vì vậy, nó là một cửa hàng Z2, W2, B2. Nhưng từ quan điểm thực hiện, tôi chỉ thấy đây là một cách thuận tiện để sao chép các tham số đến nơi bạn cần sử dụng chúng sau này khi bạn đang tính toán truyền ngược. Vì vậy, đó chỉ là một chi tiết thực hiện mà bạn thấy khi bạn thực hiện bài tập lập trình. Vì vậy, bây giờ bạn đã thấy các khối xây dựng cơ bản để triển khai một mạng neuron sâu là gì. Trong mỗi lớp có một bước truyền xuôi, và có một bước truyền ngược tương ứng, và có một bộ nhớ đệm để truyền thông tin từ cái này sang cái khác. Trong video tiếp theo, chúng ta sẽ nói về cách bạn có thể thực sự triển khai các khối xây dựng này.